个恩比强呢？先搞位置，嗨嗨用的。咁傻逼呢？Nhạc của Bảo Trâm. Bảo Trâm có những bài gì nhỉ anh nhỉ? Thử ví dụ cho em vài bài á. Bảo Trâm. Bảo Anh. Bảo Anh sống sai không? Chẳng dễ dàng nhá. Chẳng thể phai màu, nhưng không.
chứng nhận vui bao nhát hương, dù ngất đắng cũng chỉ vì ai. Nâng lời nhớ đau phá trái tim, người tổn thương không về. Có ai từ nãy rồi nghe em hát không? Áp em lắm, cái hình gì sâu á. Có anh như có mỗi anh nhìn thôi. So familiar deep inside, like you were already mine. Trời ơi, 1500 men toàn là ác clone á. Chỉ có mấy người coi đâu, chắc được 100 mấy chục á. Được mấy chục. Trời ướt vai, có những lần mình hẹn ngày mai, hẹn yêu mới, hẹn chung lối đi. Có một lần anh chẳng qua nữa, cứ thế xa xa mãi nơi em. Đến những ngõ muộn màu thương nhớ, phố xa xôi đã vắng người qua. Còn lại anh còn bao yêu thương, nơi góc phố bóng em xa mờ. Và con tim anh dành nơi ai, lại bờ vai là màu tóc rối. Mùa thu sang, hàng cây sâu sắc, lá rơi đây đã quá ngày xanh. Ngược thời gian, ngược về quá khứ, có trái tim đã hóa vụn vỡ. Hay quá. Hello anh à. Góc phố này nơi mình quen nhau, chiều mưa rơi ướt vai. Có những lần mình hẹn ngày mai, hẹn yêu mới, hẹn chung lối đi. Có một lần anh chẳng có nữa, cứ thế xa xa mãi nơi em. Đến những mùa nhuộm màu thương nhớ, phố xa xôi đã vắng người. Còn lại anh, em hết thời rồi á, hết thời nên có ít gì á, kiểu hết may mắn rồi. Hello anh Lâm, bây giờ là không còn sự may mắn nào nữa, thế nên là không có ai ngồi ghế nữa. Thế nên là mấy ít ghế. Cái này nạp đơn giản lắm anh ạ. Càng đáng yêu mà mọi người càng nghe càng xa lánh á. Còn có thể ít sâu quá ấy. Nạp có phần nạp xu anh. On điện thoại cũng có chữ nạp tài khoản á. On máy tính cũng có chữ nạp tài khoản này. Nạp thì có nhiều cái nạp vào đó.
thẻ điện thoại, rồi mobile banking á. Còn lại anh còn bao yêu thương nơi góc phố bóng em xa bờ.
Có gì đâu mà giá. Hát về gì vậy ta? Nó nhớ không em lời hứa ngày xưa, mình bên nhau sẽ chân đã hẹn thề. Phương đi. Hello anh, nơi nào có em nha. Anh ơi, nơi nào có em? Bây giờ từ đầu sâu rồi, anh gửi tặng em đầu tiên đó. Buồn vậy, đang buồn đây, ít người on ít người nói chuyện quá à.
Nhiều lần người muốn ngồi tình yêu được sao không thành công, sợ rằng đường về không còn xa để bên em anh đưa lối về. Nhiều lần trộm nhìn em thật lâu, nét thơ ngây chưa vương sầu lắm. Chàng đẹp tuyệt ngàn muôn ánh sao, dịu dàng mong manh anh xinh như cánh hoa đào. Tình đơn phương đôi khi thấy anh cười vui, lòng em sao xuyến. Chàng người hay biết chăng em đã yêu từ lâu. Đôi khi bên em thân ngại mà do lòng đừng nói ra, em còn tìm chi nguyên vương tình sâu chất ngắn. Giờ nụ hồng phai nhanh, anh hơi này rồi em mang cô đơn trên lối về. Em xin yêu anh đơn phương, thà rằng mình đừng nói ra, để mà để bên anh ta chung về lối cũ. Dù lòng nhiều đớn đau yêu anh từ lâu. Nhớ yêu cũ á, bà đấy em không biết. Nhiều lần ngập ngừng muốn ngồi. Mọi người cho em lên xin lên cho em khóa free và vote 5 sao em nha. Cho thấp thế hay là phải hát tông cao nữa? Thế cãi cao quá, cao nữa hát tông này thì cao quá. Chẳng ai hay biết chẳng em đã yêu từ lâu. Đấy cao quá. Đến khi bên anh đâu ấy rồi, cao dã man luôn, tông tông đấy không hát được ấy. Mà chẳng ai hát tông đấy luôn ấy. Si đô luôn, đố si luôn. Người tình mùa đông hát cả mùa xuân. Hát người tình mùa đông. Trên đường thầm thì vì đâu mưa em không đến, đường vào tim em mà giăng kín, bàn chân anh trên lối đi không thành. Những đêm khuya mưa buồn một mình, có khi cho ta quên cuộc tình. Từng cơn mưa hát hiu bên ngoài sông thưa lắm, khi mưa làm hồn ta nhớ mãi ngày qua. Nhớ con phố xưa vẫn âm thầm đợi chờ, nhớ đôi vai ngoan em sẽ trời mưa gió. Tình ngày ta vẫn đưa em về qua phố, vẫn trên cao trời mưa lũ phát tiếng buồn xưa. Vào phát là số 3 kẹo luôn á. Để tình anh xa bên hoa mơ mộng, trái tim em muốn đời lạnh lùng. Hỡi ơi trái tim mùa đông. Lại đổi tên, đã chưa?
trưởng nỗi. Đường vào tim em ôi băng giá, trời mùa đông mai vẫn hay đi về, vẫn mưa mưa ra trên đường thầm thì vì đâu mưa em không đến. Đường vào tim em mây răng kín, bàn chân anh chẳng lối đi không thành, những đêm khuya mưa buồn một mình. Heo gì vậy này, bảo heo. Từng cơn mưa hát hiu bên ngoài sông thưa lắm, khi mưa làm hồn ta nhớ mãi ngày qua, nhớ con phố xưa vẫn âm thầm đợi chờ, nhớ đôi vai ngoan em sợ trời mưa gió. Từng ngày ta vẫn đưa em về qua phố, vẫn trên cao trời mưa lũ vẫn tiếng buồn xưa. Heo vẫn heo. Heo Minion. Ông đổi quả tên gì mà lỗi tại định mệnh. Nghe gớm à. Thank you.
đón chàng trai nha. Thôi anh ơi, duyên ta đành lỡ.
manh á. Cánh chim ơi còn mịt mù tận trời nắng, vui chi nơi xa xôi ấy, anh quên em như quên cánh hoa. Nhưng sao đây anh quay trở về, ta còn gì đâu, xưa đã héo trong tim. Mối duyên xưa dù nay chỉ là mộng thôi, em nên như trời đã hứa, thôi ngờ duyên ta đành lỡ. Wow, đồ hồng mong manh là tặng người bó hoa hồng luôn, để cho nó bớt mong manh luôn. Em cảm ơn anh Lê Đạo và em. Linh hát được nhiều bài một lúc, chắc là tại vì kiểu làm lâu rồi ấy, xong mà hát được nhiều không bị mỏi mồm nữa. Ngày xưa hồi mới làm ấy, yêu cầu hát 2-3 bài một show ấy, trời ơi hát mỏi mồm quá trời luôn. Một tuần, phải tuần đầu tháng đầu không quen ấy, cái đau mồm dã man luôn ấy, kiểu không quen đấy ạ, mồm kiểu bị nói chung là bị mỏi. Em chào anh Vũ nha. Anh nói thôi lỗ ạ, đấy là anh tôi á, nên kệ đi không sao đâu. Anh ấy trêu đùa vui đấy ạ. Anh yêu chim bay quên đường về. À, hát bài à? Đồng thoại á, mọi người buồn của anh á. Ok, buồn của anh nhá. Sơ mê toàn series bài nhạc buồn, lúc nào ông hát series nhạc buồn không? Hello Thủy Đen, hello Bình Triệu nhá. Dẫn đầu đôi vai mang nỗi buồn rất lâu, chân anh lang thang kia mãi mà không trốn, nước mắt trào biết em giờ ở nơi đâu. Đôi khi cô đơn xiết anh từng cơn, béo với nhau.
trời kia dù ở đâu suốt ngày truy đến hai rất lâu. Kiểu ăn vã kiểu dị vãi. Xong rồi ăn vã cả bột canh nữa cơ. Xong ăn xong uống nước chứ. Định ví dụ là ngày hôm qua ăn vã muối ớt xong uống nước. Bà vừa xong mà bà để cho em khóc ấy. Đúng chị. Đúng là mấy đứa dị dạng giống nhau. Nhà em thường em thấy người ta bảo là cái cung mà Bảo Bình ấy nó thường rất là dị dạng ấy. Chị Lít cung gì ấy? Chị Lít cung gì? Thôi xác định cán cái Hà Nội. Em về đây em sẽ cho chị ăn muối ớt thay cơm thay bún riêu.
Xưa hồi đi học ấy, em cứ phải tìm những đứa mà tháng 11 em chơi. Bởi vì có bạn thân của em 8 năm á, nó tên là Nấm. Nó tên là Nấm. Bạn thân của em mà sinh ngày 18 tháng 11 đi, nó là cung thiên niết. Kiểu cảm giác hợp cực, chơi thân với nhau dã man. Thế là từ ngày đấy là cứ kiểu tìm tìm những cái cung, tìm tháng 11 ấy. Em chơi thân vào tháng 11 cực. Xong rồi chơi thêm với một bà chị nữa, cũng tháng 11, chơi thân. Được, một like, đó hai like luôn. Bạn thân vào tháng 11. Cung thiên niết với cung sở nữ. Các cung khác cũng chưa chơi, chả biết. Bài này là bài người hãy quên em đi nào. 9 phút nữa thôi, hết rồi. Mới kìa. Dù gì cũng xa nhau rồi, ngày nào chiếc hôn bao đêm xa rời, giờ đã hết rồi, chẳng còn hơi ấm trên đầu môi. Người yêu ơi, giờ đây tiếng yêu phai phôi, chỉ còn những đêm cô đơn trôi bay, giọt nước mắt rơi nghe dòng thời gian trôi. Người hãy quên em đi và đừng yêu em nữa, nếu anh không còn gì để vương vấn. Người hãy quên em đi, đừng chờ mong chi nữa, tiếc thương gì cho lòng thêm xót xa, vì tình yêu này sẽ chẳng lâu bền. Vậy coi như mình cách gió không quên em, người hãy quên em đi. Em tưởng ba tê hấp một tí là được rồi chứ làm gì mà hấp lâu đấy. Chị hấp là chị cho vào nồi cơm à, xong cho nó vi sóng, cho nó vi sóng thêm 30 giây là đã chín rồi ấy. Có sợ bị nó nổ ấy, bởi vì trong ba tê có thịt mỡ. Nhanh lắm, cho vào hấp nồi cơm mà chắc là lâu hơn. Chị là ai không biết đâu. Sau của chị, room của chị cũng chả biết em là ai. Người hãy quên em đi và đừng yêu em nữa, nếu em không còn gì để vương vấn. À, chị làm pate à? Uầy, nữ công gia tránh gớm. À, chứ không phải là hấp 50 phút. À, bây giờ mới bắt đầu làm gì? Bây giờ mới bắt đầu làm để cho ra thành quả gì? Em cũng cứ tưởng là chị làm sẵn rồi, làm xong rồi, bây giờ chỉ việc xong để vào tủ lạnh, bây giờ chỉ việc hấp xong ăn. Kinh, nữ công gia tránh gớm. Trông thế mà cũng ra gì đấy. Làm pate dễ không hả chị Liz? Phía sau một cô gái, phía sau một chàng trai. Rồi để em hát bài này nha ca. Em mới vào, việc đầu tiên lịch sự là phải chào hỏi nhá, chứ không phải là chị là ai em không biết chị đi ra đi nhá. Quánh nờ tuyển rồi, em đã đặt bút ký rồi đấy, bây giờ là chỉ việc chờ về nước thôi. Nhiều khi mong được một lần nói ra hết tất cả, thay vì ngồi lặng im nghe anh kể về cô ta bằng đôi mắt lấp lánh. Đôi lúc anh tránh ánh mắt của em,
càng không thể để giọt lệ nào được rơi. Nên em lùi bước về sau để thấy anh rõ hơn, để có thể ngỡ mình từ xa âu yếm hơn. Càng mùa sống bóng chót thu bé lại vừa bằng một chàng trai hưu ơn, hay em vẫn sẽ đời có thể cản được trái tim khi đã lỡ yêu rồi. Đừng ai cản ngăn tôi, khuyên tôi buông xuôi vì yêu không có lỗi. Ai cũng ước muốn khao khát được yêu, được chờ mong tới giờ. Anh Hùng à, trời sao bắt lú nhở? Có thể đừng đổi tên nữa được không ạ? Nên em lùi bước về sau để thấy anh rõ hơn, để có thể ngỡ mình được xa âu yếm hơn. Càng mùa sống bóng chót thu bé lại vừa bằng một chàng trai hưu ước, hay em vẫn sẽ sau xe tao phá đuổi không? dù ngày tháng phôi pha ta vẫn không cách
suốt đời cùng xây giấc mơ chung đôi. Hai bên em thân gần, chín ai biết sao rồi.